Xin kính chào các bạn. Các bạn thân mến, hôm nay mình mới mua được một cái chiếc DJI Mavic Air 2 Pro để quay phim. Thì hôm nay thùng hàng vừa về tới đây, các bạn có thể thấy. Và bây giờ mình sẽ review đập hộp, mở cái hộp để xem bên trong có những cái gì nha các bạn. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi video nha. Thùng hàng về, mới về vẫn còn niêm băng keo, còn chưa khui thùng nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt băng, cắt trên rồi có những gì trong đó. Đây là tờ giấy giới thiệu những cái mặt hàng ở trong thùng nha các bạn, những cái phụ tùng đi kèm theo đó. Mình để liền đây. Đây là cái hộp đầu tiên. Còn đây là cái thẻ nhớ. Còn đây là chiếc DJI Mavic 2 ở trong đó nha các bạn. Còn nguyên xi luôn, chưa cắt, còn bao nhựa còn tốt lắm. Rồi. Rồi, bên trong này còn một cái vali nhỏ, hay là cái ba lô để mình mang đi cho các bạn. Rồi. Bây giờ mình mở thử cái ba lô cho các bạn coi trước nha. Mình cũng quên nói với các bạn cái chiếc Mavic DJI Mini 2 này mình mua ở trên eBay các bạn. Nguyên một complete phụ tùng tất cả này là 629 đồng. Đây là chiếc ba lô đấy nha các bạn, rất là đẹp. Cái này là để khi mà mình đi quay phim mình mang hết, bỏ tất cả vào trong ba lô này để mình mang đi á các bạn. Rồi, còn đây là cái thẻ nhớ 32GB để mình bỏ vào chiếc Mini 2 á. Rồi. Để mình xem cái hộp này là cái gì trong này. Cái này gọi là cái VR box đó các bạn. Cái này giống như mà cái mắt kiếm vậy đó, để mình đeo vào, mình có thể lúc mà mình quay phim, nếu mà mặt trời tối chang mình có thể quay mình rõ hơn á. Đó là tên là VR box. Đây là phía trước, là phía sau là bên hông. Đây. Rồi bên đây là phía trong có tờ giấy để hướng dẫn cách mình kết nối giữa cái
Mavic với cái kiến này nha các bạn, cái VR box này nè. Các bạn thân mến, bên trong chiếc hộp này là chiếc Mavic DJI Mini 2 nha các bạn. Đây, các bạn nhìn thấy cái hình đẹp không? Đó, nó có cái remote control với chiếc Mavic ở trong. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái hộp nha các bạn. Đây, nguyên một trong cái hộp đó là có một cái vỏ như vậy này nha các bạn. Đó. Giờ mình cái hộp mình đã lấy ra xong, mở ra lấy đồ bên trong xong rồi đó. Đây là chiếc vỏ. Và cái chiếc Mavic này là 249 gram nha các bạn, cũng không nặng lắm. Rồi bây giờ cái vỏ này thì nó có quay nha các bạn, mình có thể điều chỉnh cái độ dài ngắn của nó. Đây là phía trước của chiếc vỏ, đây là bên hông, cái sau lưng, và nó có cái dây kéo. Giờ mình sẽ mở ra coi bên trong có gì. Cái đầu tiên là cái chiếc Mavic Mini 2 nha các bạn. Đó, rất là đẹp, còn mới tinh luôn. Còn đây là cái remote để khi mà mình điều khiển cho nó bay đó nha các bạn. Đó, nó có cái bao rất là tốt. Đây là cái remote điều khiển nha các bạn. Đây là mặt trước của nó. Đây là mình sẽ gắn hai cái cần điều khiển vào đây. Đây là mặt phía sau. Và đây là sau lưng, phía dưới đít của nó đó. Đó, có đầy đủ hết. Rồi mình sẽ coi còn món chi nữa đây. Có một cái chiếc hộp thì để mình mở ra thử coi. Đây là cái hộp mà để có
tổng cộng có 3 cục pin nha các bạn. Thì đây là 2 cục, và trong cái Mavic 2 này đã có một cục pin nằm trong đó rồi. Và đây là cái đồ để mà mình sạc pin nha. Đây là cái nút để mình connect vô để mình sạc pin. Đây là pin của nó. Giờ là chiếc này nó có 3 cục pin tất cả nha các bạn. Rồi. Và nó có cho 2 sợi dây cable để mình connect, mình nối cái remote điều khiển với cái phone của mình đó. Nhưng mà các bạn lúc mà mình sử dụng cái Mavic cho nó bay đó. Còn đây là cái dây để giờ cái đồ để mình sạc cho cái remote, cũng như mình sạc cho cái Mavic. Ngoài ra bên trong này thì nó cũng có thêm một cái món này mình không biết món gì để mở ra. Bên đây là những cái cuốn mà sách hướng dẫn cách sử dụng nó nha các bạn. Đó, nó có là 1 quyển, 2 quyển, 3 quyển, 4 quyển, 5 quyển. Đây là quyển để hướng dẫn cách sử dụng lúc ban đầu, cũng như về cái cách để mà mình sạc cái pin đó nha các bạn. Đây là cũng có sách hướng dẫn luôn. Còn đây là toàn là tiếng Tàu, tiếng Nhật gì thôi à. Nó biết mình chứ mình không biết nó. Còn cái cuốn này là vừa có tiếng Anh vừa có tiếng Mễ luôn nha các bạn. Rồi thì như vậy là trong hộp. Bây giờ cái vỏ là nó là những cái gì trong vỏ mình đã mở ra hết cho các bạn xem rồi đó. Thì tóm lại là mình đã có cái hộp để mà điều khiển, cái remote để điều khiển lúc máy bay, lúc chiếc Mavic này bay. Còn đây là chiếc Mavic. Đây là của cái cục sạc pin với 2 cục pin dự phòng. Và còn đây là dây để mình kết nối giữa cái phone của mình với cái hệ thống, cái remote điều khiển lúc mà cho chiếc Mavic nó bay đó nha các bạn. Rồi mình sẽ hướng dẫn chia sẻ với các bạn phần tới là cái cách mà kết sạc hoặc là làm sao để cho cái chiếc Mavic này nó bay đó nha các bạn. Mong các bạn đón xem phần thứ 2 nha. Xin tạm biệt các bạn.